Đất nhà bà đấy, bà không cho ở đây đâu. Cho con xin ở đây. Không về đâu, không vớ vẩn đâu. Không về thì đi phá, ta phá hết. Để đây để ta phá hết đi thôi. Để phá, phá bỏ hết đi. Ta không cho. Ngon ăn không? Không. Thối. Mẹ con mày đi về thôi, bà có lỗi rồi. Thì bà bây giờ hối hận lắm rồi. Con về nhà đi. Làm gì không về? Cho con có về không? Không về đâu. Con về với mẹ thôi. Ở đây có về nhà với mẹ không? Về đâu, con ở đây cũng được rồi. Về thôi, ở đây chật hẹp lắm, rét lắm. Nhà có cửa có, bây giờ mẹ biết lỗi rồi. Đi về nhá. Bây giờ cô đi về nhỉ? Hả? Đi về với cô nhá, nhá. Về với cô chứ. Về cô với nhà ở đâu, cái lều này chán lắm. Nhỉ? Không về đâu, ở với mẹ ở đây thôi. Đi. Ở với mẹ thôi á. Thôi đi ở với, đi với bà thôi nhỉ. Đi với cô đi về thôi. Con ở như này cũng được rồi mẹ, không về đâu. Ở đây chật hẹp lắm, rét lắm, trẻ con đó tội gì. Khổ thân nó ăn ừ. Không về đâu. Thật không về á? Nói thật à? Con đừng có hối hận nhá. Nếu không về thì mẹ không cho ở đây đâu đấy. Con ở đây được rồi. Đất của nhá. Nói không nghe thì thôi đấy.
Ăn về rồi ăn bùm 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 bùm. Mày đâu? Chân ướt rồi. Chân ướt rồi á? Cởi tất ra nhá. Cởi tất ra nhá. Chân ướt quá rồi. Mẹ bụng lúc nãy bà vừa vào đây, bà là đón mẹ con mình về nhà. Mẹ có về không? Con muốn về với bà không? Mẹ không về, con không về đâu. Con ở đây thôi, không về nữa đâu. Thế thật không về với bà à? Không. Thế thì không về thì bà cũng không cho ở đây đâu. Bà đuổi đi đấy, đuổi thằng Cắn đi đấy. Bà dỡ nhà xuống đấy. Không nghe gì chưa? Hả? Cái thằng này nữa. Cho con xin ở đây, con không về không đâu. Không cho ở đây đâu, ở đây nhím nhác lắm. Xin ở chỗ này con không về đâu. Đã về thì về, không về thì đừng có đất ở đất này. Nhưng mà không về thì thôi. Con không về đâu. Con về tập, có về nhà không? Mẹ không đi, không đi đâu. Thế mày mẹ có về với không, mẹ không? Không ạ, à, con không về đâu. Thế An có về với cục không? Ở đây được. Không về á? Thế không về là xéo, cút xéo ra đi ra hết đi, đi khỏi đất nhà bà đi. Bà không cho ở đây đâu. Cho con xin ở đây. Không con về đâu, không vớ vẩn đâu. Không về thì đi phá, ta phá hết. Bây giờ cho phá hết đi thôi. Để phá, phá bỏ hết đi. Ta không cho. Phá đừng. Phá hết, chúng mày không. Đừng. Ở không đi về thì không được, cứ lực vào ở đây. Đừng có ở đây. Đi tất đi. Phá đừng có. Đi ra đi. Ra hết đi. Ra hết đi. Đi hết đi. Hết nhà. Hết nhà. Hết nhà.
Mm-hmm.